Hey, welcome back. Hôm nay chúng ta sẽ cùng nhau tìm hiểu về 7 mẹo viết CV mà không phải ai cũng biết. Cho những bạn chưa biết mình thì mình từng làm nhân sự ở Việt Nam trước khi qua Mỹ du học, và mình làm nhân viên tuyển dụng cho những công ty như là Adecco là công ty xăng đầu người của Thụy Sĩ, Samsung chắc là tất cả các bạn đều biết đúng không, là một công ty Hàn Quốc sản xuất điện tử như là điện thoại, TV, và First Solar là công ty về năng lượng mặt trời. Thì trong khoảng thời gian làm việc, mình đã từng tham gia vào một cái dự án mở rộng nhà máy của công ty Samsung ở Hồ Chí Minh City. Thời gian đó team tuyển dụng và mình đã làm việc rất là cực lực để có thể tuyển từ 500 người ở nhà máy cũ lên đến 7.000 người ở nhà máy mới. Tất nhiên là mình chỉ là một phần rất là nhỏ trong dự án đó. Tuy nhiên những cái mà mình gặt hái được, những kinh nghiệm mà mình có được, mình nghĩ sẽ giúp ích cho tất cả các bạn. Lý do là mình đã từng đọc hàng ngàn CV, và trong những cái CV đó có những cái CV rất là tuyệt vời, cũng có những CV rất là 7 mẹo mà mình sẽ chia sẻ sau đây sẽ là những cái bí kíp mà mình tích góp được trong khoảng thời gian mình làm tuyển dụng. Hy vọng là nó sẽ giúp ích cho tất cả các bạn, đặc biệt là những bạn mới ra trường hoặc là những bạn có ít kinh nghiệm. Trong video lần này mình cũng sẽ chia sẻ với các bạn một list danh sách những động từ chuyên nghiệp mà được sử dụng rất là tốt trong CV tiếng Anh, cũng như là một cái CV mẫu để các bạn có thể tham khảo. Hãy xem đến hết video để biết được cái cách nào mà các bạn có thể nhận được cái CV cũng như là cái list danh sách đó nha. Ok, hãy cùng nhau bắt đầu thôi. Cái đầu tiên mà mình muốn nói đến đó là đừng để hình. Ở Việt Nam á, thì mình biết là CV thường có hình, nhưng mà để hình là cái việc không hề bắt buộc. Và để tránh cái việc là bị đánh giá thông qua ngoại hình thì mình nghĩ là các bạn không cần thiết phải bỏ hình vào trong CV. Nếu như hình của các bạn đẹp, ok, và các bạn cảm thấy tự tin về ngoại hình của các bạn thì why not, cứ để hình đi. Nhưng nếu các bạn để hình á, thì lưu ý cho mình một điểm, đó là hãy để hình thật là chuyên nghiệp. Hình chuyên nghiệp là hình như thế nào? Hình chuyên nghiệp tức là ở background đằng sau á, phải trống và cùng một màu, có thể là màu trắng, có thể là màu xanh, có thể màu đen, tuy nhiên là phải cùng một màu. Đừng có để cái hình mà các bạn cắt từ cái hình mà các bạn chụp với một đám bạn, hoặc là cái hình 3-4 mà nhìn rất là thì thực ra là cái việc để hình nó cũng là một cái yêu cầu bắt buộc cho những cái ngành như là ngành thời trang. Các bạn ứng tuyển vào vị trí người mẫu thì tất nhiên là các bạn cần phải có hình show ra rồi, đúng không? Tuy nhiên là với những công việc bình thường, những công việc hành chính, công việc trong văn phòng thì người ta sẽ care, người ta sẽ quan tâm nhiều hơn về cái skill của các bạn, về những kinh nghiệm của các bạn hơn là cái mặt của các bạn. Cho nên là tốt nhất là đừng để hình, mà nếu có để hình thì hãy nhớ đó, đừng có để hình xấu, để hình đẹp nhất của các bạn. Cái thứ hai, độ dài của CV. Nếu mà các bạn đã tìm hiểu thì các bạn biết là có rất nhiều nơi họ sẽ tư vấn cho các bạn làm CV thì các bạn nên làm từ 1 đến 2 trang, đúng không? Thực ra đó là cái cần nên làm. Tuy nhiên là mình nghĩ các bạn nên có một cái CV nền. CV nền tức là một cái CV mà các bạn bỏ tất cả những cái thông tin mà các bạn có vào trong CV đó. Ví dụ như là bạn có thể bỏ từ việc là mình đi làm phục vụ ở chỗ này, mình giữ em ở chỗ đó, ghi hết tất cả các công việc của các bạn vào trong CV nền. Sau đó khi mà các bạn muốn apply vào một công ty nào thì hãy làm cái homework, tức là các bạn hãy nghiên cứu về công ty đó, nghiên cứu về cái job description, tức là cái mô tả công việc của công ty đó trước khi mà bạn sẽ làm một cái CV cho công ty đó. Thì mình sẽ để một cái CV nền ở đó. Khi mà các bạn có được cái mô tả công việc ở công ty, ví dụ công ty Samsung, đúng không? Thì các bạn có mô tả công việc nhân viên chế tạo máy. Ok, các bạn sẽ
bóc những cái mà các bạn có liên quan tới cái công việc chế tạo máy, những cái keyword ở những công ty, ở công ty Samsung yêu cầu. Các bạn hãy bóc những cái yêu cầu đó hợp với những cái mà bạn có vào trong một cái CV để các bạn nộp cho công ty đó. Thì các bạn có thể là nộp 10 công ty, thì các bạn sẽ làm 10 cái hành động như vậy. Nó tốn khá là nhiều thời gian, tuy nhiên đó là cái cách dễ nhất và nhanh nhất để các bạn có thể lấy được cái thiện cảm từ nhà tuyển dụng và lấy được cái cuộc gọi phỏng vấn. Tại vì nếu mà các bạn cứ bỏ một cái CV từ 1 đến 2 trang, nộp tất cả 10 công ty thì chắc chắn với các bạn là cơ hội rất là thấp, dưới 50% các bạn sẽ được gọi. Còn nếu mà các bạn làm giống mình tin chắc là cái tỷ lệ sẽ cao hơn rất là nhiều. Lý do tại sao thì mình sẽ giải thích ở phần tiếp theo nha. Cái thứ ba là cái mặt CV. Thì các bạn nên nhớ một điều là chúng tôi, những người tuyển dụng, sẽ không có đọc CV của các bạn như là đọc sách. Chúng tôi sẽ không đọc từ trái sang phải, từ trên xuống dưới, mà chúng tôi sẽ đọc ngay cái phần chính giữa mà phía trên một xíu. Đó, cho nên là khi mà các bạn để vào cái CV của các bạn thì các bạn nên để những cái gì quan trọng ở phía trên và ngay chính giữa trước. Sau đó thì các bạn sẽ để những phần thiếu quan trọng, là gọi là ít quan trọng hơn sau. Cho nên là cái mà đầu tiên mà mình khuyên các bạn nên để, thứ nhất là thông tin của các bạn là chắc chắn ha, tên, thông tin, đó là những cái thông tin, những cái mà không thể thiếu trong một cái CV. Sau đó các bạn hãy để cái summary. Summary tức là cái tóm tắt về tất cả những cái mà nổi bật nhất của các bạn. Ví dụ như tôi đã từng làm việc cho những công ty thuộc vào top 500, rồi tôi đã từng thực hiện được những cái dự án trị giá 1 tỷ đến 100 tỷ chẳng hạn. Thì các bạn để vào ngay cái summary, ngay cái đầu tiên mà nhà tuyển dụng đọc vào. Tại vì các bạn biết không, nhà tuyển dụng không có thời gian để đọc CV của các bạn. Họ chỉ có khoảng từ 10 giây đến khoảng 30 giây để đọc CV của các bạn. Và nếu mà các bạn để những cái mà skill nhàm chán mà tất cả những cái CV khác đều để, thì nó sẽ làm cho họ buồn ngủ và họ sẽ không muốn đọc CV của các bạn nữa. Thực tế là mình cảm nhận cái điều đó rất là rõ luôn. Có những bạn để những cái skill ví dụ như hardworking, tôi làm việc rất là chăm chỉ, tôi rất là positive, tôi rất là lạc quan. Các bạn để vào cái đầu tiên, nhìn là thôi là không muốn đọc rồi. Còn một cái lưu ý nhỏ mà mình muốn các bạn chú ý, đó là phân biệt giữa mục tiêu nghề nghiệp và tóm tắt bản thân. Cái mà mình muốn các bạn để vào đó là cái tóm tắt bản thân. Còn cái mục tiêu nghề nghiệp các bạn hãy giữ cho riêng mình đi. Tại vì cái mục tiêu nghề nghiệp là cái mà các bạn muốn trong tương lai, đúng không? Nhà tuyển dụng không có quan tâm về cái đó. Nhà tuyển dụng quan tâm là bạn có thể làm được gì cho công ty. Và nếu mà nhà tuyển dụng quan tâm là trong tương lai, trong khoảng 5 năm sau các bạn muốn trở thành như thế nào, các bạn có cả một cái buổi phỏng vấn để nói về cái đó. Còn trong cái CV là cái mà các bạn muốn nhà tuyển dụng gọi các bạn đi phỏng vấn, thì họ muốn coi là bạn có thể đóng góp gì cho công ty. Cho nên là các bạn nên phân biệt, và theo mình các bạn chỉ nên viết cái tóm tắt về bản thân và viết những cái nổi trội của các bạn vào trong cái CV thôi. Cái mẹo tiếp theo đó là các bạn nên giữ cái nội dung CV ở 2 từ: đủ và đặc biệt. Đủ tức là các bạn phải có đủ những cái thông tin cần thiết cho một cái CV và đủ theo trình tự như mà mình đã liệt kê ở trên. Thì cái đầu tiên các bạn nên để, cái thứ nhất đó là thông tin cá nhân của các bạn. Cái thứ hai là về tóm tắt về tiểu sử của các bạn. Thì nó gọi tên tiếng Anh là summary of qualification hoặc là những cái từ khác. Các bạn nên có những cái đặc biệt nhất của các bạn vào cái phần thứ hai đó và ngay ở chính giữa. Cái thứ ba là kinh nghiệm, cái thứ tư là học vấn của các bạn, cái thứ năm là những hoạt động khác có liên quan đến công việc các bạn ứng tuyển, và cái cuối cùng là kỹ năng nếu mà các bạn nghĩ nó quan trọng cho cái CV của các bạn. Đủ
Và đặc biệt ở đây tức là các bạn nên giữ nó thật là gọn, nhưng mà các bạn phải thể hiện được tất cả những cái cần thể hiện. Ok, mình sẽ đi vào sâu một tí. Tức là cái phần đầu tiên á, các bạn nên để cái tên, địa chỉ, số điện thoại và email để cho họ có thể liên lạc với các bạn. Địa chỉ thì có thể để hoặc là có thể không. Là ở Việt Nam có rất là nhiều tỉnh thì các bạn chỉ cần để mình ở Hồ Chí Minh City, không cần phải để chi tiết là mình ở số nhà như thế nào, không cần. Tại vì cái mà họ cần đó là cái địa chỉ của các bạn có phù hợp với di chuyển đến công ty hay không thôi. Và cái cuối cùng mà mình nghĩ là các bạn cũng nên bỏ vào thông tin cá nhân, đó là cái link tới cái website của các bạn, nếu mà các bạn có một cái website riêng, hoặc là cái profile linking. Thì theo mình, dù là các bạn có kinh nghiệm nhiều, kinh nghiệm ít, mới ra trường, tất cả các bạn nếu đang trong cái quá trình xin việc hoặc là các bạn đang cho làm việc thì các bạn nên có một cái hồ sơ linking cho bản thân mình. Cái thứ hai á, là cái về những cái mà nổi bật nhất của các bạn. Thì ví dụ như làm được một cái gì đó rất là lớn, dù là ở công ty từ đời kiếp nào, thì các bạn cũng phải bỏ vào đó. Tại vì nó là một cái thành tích mà các bạn tự hào nhất mà, đúng không? Thì các bạn nên bỏ vào đầu tiên để nhà tuyển dụng có thể nhìn thấy cái đó đầu tiên và tò mò, cái người này làm được những cái này thì để mình coi tiếp theo xem thử là họ làm được gì nữa, thì họ sẽ bắt đầu tiếp tục đọc cái CV của các bạn. Còn cái thứ ba là kinh nghiệm của các bạn. Thì cái kinh nghiệm theo mình á, là các bạn nên để cái công ty, cái title hoặc là cái title cái công ty, nói chung là để nó một cách ngắn gọn, và cái năm, từ ngày mấy, từ năm mấy tới năm mấy. Nếu chi tiết hơn xíu nữa là các bạn nên để tháng, từ tháng mấy của năm mấy tới tháng mấy của năm mấy, trên một hàng duy nhất thôi. Xong sau đó bên dưới hãy để những cái list, danh sách của những cái thành tích mà các bạn tự hào mà các bạn đã đạt được. Thành tích ở đây không phải là kinh nghiệm nha. Cái mà họ cần biết đó là cái kết quả mà các bạn đạt được từ những công việc đó. Ví dụ như tôi là sales, tôi là nhân viên bán hàng và tôi đã bán được bao nhiêu cái mặt hàng đó trong khoảng thời gian bao nhiêu đó. Những cái mà các bạn tự hào nhất, những cái mà các bạn đạt được, ghi vào đó, không cần phải nhiều chi tiết làm chi hết. Và cái tiếp theo, cái phần thứ tư, đó là phần học vấn. Các bạn nên để ở cái trường gần nhất các bạn từng học, cái bằng cấp cao nhất trước, sau đó tới những bằng cấp sau. Thì mình khuyên các bạn nên chỉ để cái bằng đại học và hoặc là bằng master, thạc sĩ. Còn những cái mà sau, ví dụ như các bạn học trường chuyên đi, thì các bạn nên để cái trường chuyên vào đó thêm. Còn nếu mà thôi á, thì thôi đừng có để làm gì hết á, mất cái chỗ trong cái CV không cần thiết. Cái tiếp theo là những cái hoạt động. Ok, những cái hoạt động thì các bạn có thể để, ví dụ như tôi từng đi tình nguyện tới cái chỗ này và tôi giúp được bao nhiêu người đó. Hoặc là tôi từng tổ chức cho sinh viên, là tôi từng là chủ tịch của hội sinh viên chẳng hạn, thì các bạn nên để vào cái phần này. Và cái phần cuối cùng là kỹ năng. Kỹ năng thì mình nghĩ các bạn nên để kỹ năng cứng. Còn kỹ năng mềm á thì nó đã thể hiện qua những cái thành tích mà các bạn đạt được rồi. Hoặc là nếu mà nhà tuyển dụng muốn biết thì hãy để đó cho buổi phỏng vấn. Còn cái hiện tại trong CV thì hãy để những cái kỹ năng cứng. Ví dụ như tôi biết làm Photoshop, tôi có thể vẽ được 3D, tôi có thể làm được cái Word, Excel rất là đỉnh chẳng hạn. Còn một cái quan trọng nhất mà mình muốn các bạn lưu ý trong cái nội dung CV, đó là hãy để những cái keywords, là những cái từ khóa mà các bạn tìm gặp trong cái mô tả công việc của công việc bạn muốn apply. Từ cái CV nền của mình đó, cái này là mình có nè, bỏ vô.
Tại vì có nhiều công ty hiện tại đã áp dụng cái gọi là ATS, tức là Applicant Tracking System. Cái bước đầu tiên không phải là ngồi đọc CV giống như mình hồi xưa, mình giống như cái máy mình ngồi mình đọc CV. Thì bây giờ nhiều công ty họ đã có cái system, cái hệ thống đó, cho nên là họ chỉ cần bỏ cái CV vào và họ sẽ scan qua, lướt qua để xem là những từ khóa nào giống nhất á. Cho nên là cái từ khóa vô cùng quan trọng luôn. Cái thứ 5 mà mình muốn các bạn lưu ý và nhớ thật kỹ đó là hãy trung thực. Thị trường nhân sự rất là nhỏ các bạn. Cái cách ăn điểm dễ nhất đó là chân thành nhưng chuyên nghiệp, tự tin nhưng mà khiêm tốn một tí. Tuyệt đối là không copy những cái CV từ người khác. Tại vì có những cái người ta làm được các bạn không làm được. Thì khi mà các bạn cứ copy như vậy, khi vào phỏng vấn các bạn không chứng minh được. Và cái quá trình mà tuyển dụng không chỉ là nộp CV mà các bạn còn phải phỏng vấn. Sau đó thì cái người tuyển dụng sẽ gọi điện về công ty cũ để check. Và rất là nhiều cái background check này kia đằng sau cái quá trình tuyển dụng. Cho nên là nếu mà các bạn chỉ cần có vết nhơ một lần thôi, các bạn chỉ cần nói những cái mà các bạn không làm được trong CV một lần thôi là nó sẽ trở thành cái vết nhơ cho tương lai xin việc của các bạn. Thì cái điều đó không đáng, đúng không? Cho nên là hãy làm một cái CV cho chính mình. Nếu các bạn muốn biết cách làm hoặc là các bạn cảm thấy là khó khăn thì mình ở đây giúp đỡ các bạn nè. Điều thứ 6 đó là các bạn nên keep it simple. Tức là hãy để cho CV đơn giản, ngắn gọn, tuy nhiên phải chuyên nghiệp. Thì để làm được điều đó, thứ nhất là các bạn nên chú ý đến phông chữ. Phông chữ thì các bạn nên sử dụng ví dụ như Arial, Times New Roman, những cái phông chữ chuyên nghiệp á. Và màu chữ thì các bạn nên hạn chế những cái màu nổi quá. Tùy công việc, ví dụ như những cái công việc mà có tính chất sáng tạo, ví dụ như thiết kế, đồ họa, kiến trúc sư, hoặc là marketing, hoặc là thiết kế thời trang, những cái công việc yêu cầu các bạn có kỹ năng thiết kế thì cái CV các bạn nổi không sao. Còn những cái CV mà cho những cái công việc bình thường á thì các bạn đừng có nên để những cái màu như màu đỏ, màu vàng, màu xanh lá. Hãy để những cái màu nhu một xíu, ví dụ trắng, đen, xanh dương chẳng hạn. Mình sẽ list ở bên dưới những cái website mà họ có những cái mẫu CV có sẵn á. Thì họ có rất là nhiều mẫu CV cho các bạn chọn. Tuy nhiên là cái mẫu CV mà mình nghĩ là nó hiệu quả nhất là mẫu CV mà mình chia sẻ như ở trên. Thì mình sẽ có một cái mẫu CV riêng dành cho tất cả các bạn ở cái file Word để các bạn có thể chỉnh sửa thông tin của các bạn vào trong mẫu CV đó. Cái mẹo cuối cùng cũng là cái bước cuối cùng trong một cái CV, đó là check, kiểm tra. Sau khi mà các bạn hoàn thành tất cả những cái bước mà mình nói trên, các bạn nên kiểm tra cẩn thận là các bạn đã làm đúng một cái phông chữ hay chưa, và cái chính tả đã đúng hay chưa, các bạn có viết tắt cái từ nào hay không. Tại vì có những từ viết tắt mà các bạn hiểu, những người khác không hiểu được. Sau đó lưu lại bằng Word chứ không phải là PDF hoặc là những cái định dạng khác. Và sau đó đặt tên cho cái CV của các bạn chuyên nghiệp. Đừng để như là draft 1, draft 2, copy 1, copy 2. Nó rất là kỳ cục. Hãy để cái tên của các bạn gạch dưới CV hoặc là resume. Cảm ơn các bạn đã xem đến hết video này. Nếu mà các bạn cảm thấy nó hữu ích thì đừng quên nhấn nút like. Và nếu các bạn chưa đăng ký kênh của mình thì nhấn cái nút đỏ, cái nút mà subscribe bên dưới góc phải này nè, để theo dõi nhiều cái video hơn nữa của mình ở cuộc sống Mỹ, cũng như là những cái tips bổ ích cho cái việc xin việc, hoặc là bất kỳ những cái thông tin nào mà các bạn quan tâm. Comment bên dưới cho mình biết để mình có thể chia sẻ nhiều hơn cho tất cả các bạn. Trong trường hợp các bạn muốn nhận được CV mẫu của mình hoặc là cái list danh sách những cái từ vựng sử dụng rất là chuyên nghiệp trong CV tiếng Anh, thì các bạn có thể làm theo 3 bước sau. Bước thứ nhất, các bạn hãy chụp hình màn hình của video này. Bước thứ hai, các bạn hãy post
cái hình đó lên trên tường của Instagram của các bạn. Hoặc là nếu các bạn không có Instagram thì hãy post trên Facebook, sau đó tag tên của mình vào. Cái bước thứ ba rất là đơn giản, gửi cho mình cái tin nhắn riêng với địa chỉ email của các bạn để mình có thể biết đâu mà gửi nha. Ok, thì that's it. Mình hy vọng là nó sẽ có ích cho các bạn. Còn bây giờ thì xin chào và hẹn gặp lại các bạn ở video lần sau. Bye!